Xin chào các bạn rất thân mến. Hôm nay kênh Món Ngon Mẹ Nấu xin chia sẻ gửi đến các bạn cách làm gà tiềm món ngon mẹ nấu. Một món ăn bổ dưỡng. Ngoài gà là nguyên liệu chính, còn có các nguyên liệu đi kèm như là nấm đông cô, hạt điều, táo đỏ, hạt sen, cà rốt và bắp non. Thêm một ít nấm mèo nữa cho nó giòn giòn. Thì cái món gà tiềm này ăn vừa bổ dưỡng lại mát. Món ăn này phù hợp với trẻ em, người già và các bạn suy nhược cơ thể. Gọi là gà tiềm nên là thịt rất mềm, thấm gia vị và thơm ngon. Cảm ơn các bạn. Và bây giờ thì mời các bạn tiếp tục làm món gà tiềm với Món Ngon Mẹ Nấu nha. Thì đây là các cái nguyên liệu tôi đã chuẩn bị. Gà tuy là nguyên con nhưng tôi chỉ dùng nửa ký thôi. Và các cái nguyên liệu đi kèm này thì tôi sẽ đi rửa sạch và ngâm. Những cái như là nấm thì tôi sẽ đi ngâm nước ấm. Và mời các bạn cùng làm với Món Ngon Mẹ Nấu nha. Mình dùng 50g táo đỏ, 50g hạt điều, 50g nấm đông cô, 5g nấm mèo, các bạn dùng nước ấm ngâm để cho nhanh nha. Khi mà mình dùng nước ấm ngâm nó sẽ nhanh nở, sau đó sẽ rửa sạch lại. Món gà tiềm thì các bạn có thể làm nguyên con, nhưng mà mình làm ăn trong gia đình thì tôi thấy là cắt ra như thế này nó sẽ tiện và nó dễ làm hơn. Bây giờ thì chúng ta sẽ đi ướp gà trước để cho thấm gia vị. Thì với 500g gà thì tôi dùng ở đây là 6g muối. Một muỗng cà phê này tôi sẽ múc đầy đó các bạn. 2 muỗng cà phê hành bằm, 1 muỗng cà phê tiêu và 1 muỗng cà phê gừng băm. Thêm một chút xíu bột ngọt. Nếu như mà các bạn không dùng được bột ngọt thì mình khỏi cho vô ha. Cuối cùng là 1 muỗng canh nước tương. Các bạn để ướp ở đây cho mình 15 đến 20 phút. Vâng, thưa các bạn, tất cả các cái nguyên liệu tôi đã chuẩn bị xong rồi. Nấm đông cô cũng đã ngâm nước ấm và rửa sạch. Thì cái nào lớn các bạn cắt ra làm đôi, hoặc là cái nhỏ thì để nguyên như vậy tùy ý mình muốn ha. Nấm mèo cũng vậy, các bạn rửa sạch đi là cắt miếng nó cũng vừa vừa như này nè, để cho cái miếng nó trọng trọng vậy ăn nó mới giòn. Bắp non cũng vậy, các bạn có thể cắt xéo hoặc chẻ ra làm đôi vậy tùy ý ha. Và hạt điều thì mình ngâm nước ấm và mình rửa sạch rồi, nó cũng nhanh mềm lắm. Hạt sen này cũng vậy nè. Và bây giờ thì cái thịt cũng ướp được 15 phút rồi. Bây giờ thì tôi sẽ đi áp chảo sơ qua cái thịt này để cho cái phần da nó săn lại thì mình tiềm nó mới không có bị nát cái miếng gà, mà cái miếng gà nó vẫn mềm ruột ha. Mình dùng 3 muỗng canh dầu ăn để áp chảo thịt gà các bạn ha. Công việc tiếp theo thì tôi sẽ đi nấu cho sôi cái nước dừa này lên ha. Bởi vì một lát đã áp chảo thịt gà ra xong thì mình sẽ cho vào đây mình tiềm luôn. Tôi dùng 1 lít nước dừa tươi để làm món gà tiềm này. Nếu mà không có nước dừa tươi thì có thể dùng nước dừa lon, hoặc là các bạn dùng nước lọc để làm cũng vẫn được. Này thì nước dừa của chúng ta cũng đã sôi rồi.
cho thịt gà vào đây ha. Các bạn vớt bỏ những cái hành mà hồi nãy mình ướp á, mình vớt ra để nhìn cho cái nước nó trong. Sau khi cho thịt vào thì các bạn cho táo tàu vào luôn nha, các bạn cho táo đỏ vào luôn nè, bởi vì cái táo đỏ này nó lâu thấm lắm. Mình cho vào để cho nó chín cùng với thịt gà luôn. Và bây giờ nấu cho thịt gà nó chín với lửa nhỏ thôi các bạn, chín nó sôi nhỏ lửa. Thì khi nào mà thịt chín thì chúng ta sẽ cho tiếp các cái nguyên liệu còn lại vô. Mời các bạn đăng ký kênh để ủng hộ YouTube Món Ngon Mẹ Nấu. Các bạn nhấn vào nút đăng ký màu đỏ ở bên phải của màn hình nè. Các bạn nhấn nút like hay dislike gì cũng được để phản ánh đúng cái cảm nhận của các bạn. Mời các bạn để lại những cái bình luận nhận xét tích cực ở bên dưới video để cho mọi người ngày càng phát triển tốt đẹp hơn. Như vậy là cái nồi gà tiềm của mình nấu đã được 20 phút rồi. Bây giờ thì thịt gà đã chín rồi đó. Tiếp theo đây thì mình sẽ cho hết những cái củ và những cái hạt còn lại vào đây ha. Như là cà rốt, hạt sen với lại hạt điều nè và nấm, cho hết vào đây luôn. 50g cà rốt, 50g bắp, 50g hạt sen, 50g hạt điều, 50g nấm đông cô, 5g nấm mèo, và bây giờ thì các bạn cứ tiếp tục tiềm để cho hạt sen cũng như là cà rốt chín mềm luôn đi ha, thì lúc đó tất cả những cái nguyên liệu khác nó cũng sẽ chín luôn. Các bạn nấu nhỏ lửa thôi ha, cho sôi liu riu thôi. Nếu mà mình nấu sôi lớn quá thì nó sẽ cạn mất nước, mà cái thịt thì nó sẽ không có mềm. Và tổng cái thời gian mình nấu khoảng cỡ 1 tiếng là nó được á. Lúc này thì cái nồi gà tiềm đã được 1 tiếng rồi nè các bạn. Bây giờ thì mình sẽ kiểm tra nêm nếm lại ha. Thịt nó chín mềm thơm lắm rồi đó. Cùng với lại nấm với lại hạt sen, hạt điều rất là thơm. Cái vị như vậy là vừa. Nếu như các bạn ăn lạt á, mình ăn cho bổ á, thì ăn như vậy là vừa rồi. Nhưng mà mình muốn cho cái vị đậm hơn nên mình cho vào đây 1 muỗng canh hạt nêm 10g. Và mình cho thêm vào đây 1 muỗng cà phê đường. Do là nước dừa đã có vị ngọt rồi cho nên chỉ dành thêm 1 muỗng cà phê cho đậm vị hơn thôi. Nếu mà các bạn dùng nước lọc để nấu món này á, thì với 1 lít nước các bạn nêm khoảng 20g đường, tức là 2 muỗng canh vơi vơi các bạn ha. Các bạn nấu thêm một chút xíu để cho hạt nêm với đường nó tan, nó hòa quyện hết vào với nhau đi ha. Có tất cả các loại nấm cũng như là quả đó. Và là để mình nếm lại một lần nữa thôi. Bây giờ nếm lại thì mình thấy nó cũng đã vừa rồi đó. Nếu mà các bạn muốn ăn với bún với bánh mì á, để cho nó đậm đà thì các bạn có thể nêm thêm một chút xíu muối nữa theo ý muốn. Cuối cùng thì mình cho vào đây mấy trái ớt cho nó thơm. Và thêm một ít hạt tiêu xay đó các bạn. Tắt bếp luôn ha. Nhưng nếu muốn ăn cho bổ thì mình thấy như vậy là đã vừa ăn rồi. Và mình cảm ơn các bạn đã xem video ngày hôm nay của mình nhé. Đây, miếng thịt gà nó rất là mềm nhưng mà còn nguyên không có hề bị nát nha các bạn. Mời các bạn đăng ký kênh để ủng hộ YouTube Món Ngon Mẹ Nấu. Các bạn nhấn vào nút đăng ký màu đỏ ở bên phải của màn hình nè. Các bạn nhấn nút like hay dislike gì cũng được để phản ánh đúng cái cảm nhận của các bạn. Mời các bạn để lại những cái bình luận nhận xét tích cực ở bên dưới video để cho mọi người ngày càng phát triển tốt đẹp hơn. Cảm ơn các bạn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo của kênh Món Ngon Mẹ Nấu.